Trung tâm Dịch vụ Hậu cần Kỹ thuật đảo Sinh Tồn thuộc Hải đoàn 129 Quân chủng Hải quân vừa giúp đỡ ngư dân sửa chữa thành công tàu cá bị hỏng khi đang đánh bắt ở khu vực quần đảo Trường Sa. Tàu cá mang số hiệu BD 97810TS, chủ tàu tên là Trần Văn Anh ở thôn Thiện Chánh 2, xã Tam Quan Bắc, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định cùng 4 thuyền viên. Khi đang câu cá ngừ đại dương, tàu bị sự cố gãy trục tiến của hộp số máy chính ở vị trí cách phía bắc đảo Đá Lớn 30 hải lý, đã được các đội tàu bạn kéo về đảo Sinh Tồn. Trung tâm Dịch vụ Hậu cần Kỹ thuật của Hải đoàn 129 đã khắc phục bằng phương án đảo trục lùi của hộp số lên thay thế trục bị gãy. Sau hơn một ngày tập trung sửa chữa, đến 10 giờ sáng nay, tàu cá đã có thể tiếp tục hải trình đánh bắt. Từ khi đưa vào vận hành cuối năm 2016 đến nay, Trung tâm Dịch vụ Hậu cần Kỹ thuật đảo Sinh Tồn đã hướng dẫn bố trí cho 144 lượt tàu cá với trên 1.500 ngư dân vào tránh trú bão an toàn, cứu kéo, sửa chữa miễn phí cho 23 lượt tàu cá, cấp trên 175 mét khối nước ngọt và thuốc men miễn phí. Thực sự là điểm tựa cho ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển, đánh bắt xa bờ.